อ
Vâng. Đấy ông ơi. Con này lấy gạo cho bác đi. Bác nấu cơm nào, nhanh. Đấy lên trên lấy gạo đi. Con lại má đi cất này nhé. Này, con đứng dậy nào. Kéo lên nó bò ra thì bác nào. Được rồi. Đây chứ con, bật hết tay rồi.
tay đấy, đây đây, miếng tay đen xì đấy, đấy, bẩn lắm, không nghịch nhé, bảo không nghịch đất các bạn. Đi cẩn thận nhá, ngã đây. Đây là móc vào đây. Ôi. Đây, lắc cái này. Con vào ngủ à? Chưa ăn cơm nữa. Cho xong ngủ. Ăn cơm ngủ đi. Chị bác gọi rồi ăn cơm nhé. À, bên kia ngủ đi. Lên giường ngủ đi.
Con lên giường đi. À, lên trên ngủ đi nhé. Thì bác gọi dậy ăn cơm nhé.
เนี่ย Chỉ lấy cho em con dao ấy.
cầm nhé bác thử rồi có chân ạ này hai chân thôi rồi đấy giỏi quá này rồi đấy anh đi. Có ăn nữa không? Hả? Có ăn nữa? Ăn thôi nhé. Nó thoải mái nó con nhé. Thôi như quả lên trên nghỉ đi. Mệt quá đi nghỉ đi chị ơi. Đi lên trên nghỉ đi. Ra mẹ đi ngủ.
Xuống nhà đi. Con ở đấy đừng lên nhá. Thì bác lấy xuống cho. Con này bác về đi. Con bác đi. Về đây. Thôi. Đấy, con này xuống ngồi gần lửa đi. Nhá. Ngồi gần lửa mấy con sỏi nhé. Con đứng ở đấy đã, theo bác ạ. Ôi, con này sống ngồi gần lửa kìa. Bác lấy được, bác lại lấy ra cho. Đấy bác ơi,
từ đó đứng ở đấy đi, đứng lên đây. Rồi hết rồi, con mang vào nhà đi. Dạ. Đi vào nhà đi con, để đi vào nhà đi. Đây để bác làm á, bác làm cho mẹ uống nhá. Để đây á, tí ra bóp đi. Bác đi rửa tay đấy. Nào, bê đi cho mẹ uống đi, nhanh. Chị ơi, chị uống mật ong đi cho đỡ ho đi. Lấy bác về đây cho bác à. Rồi, đây, con ăn nữa rồi. Ngon nhỉ. Đây, để đây. Nào, còn lần đó mẹ nhá. Đây. Con ngủ đây mẹ nhá. Con lên trên ngủ nhá.